Một trong những camera an ninh bên trong một khách sạn được ẩn danh đã vô tình quay lại một sự kiện đáng sợ mà nếu ai tinh mắt sẽ còn thấy được những điều lạnh gáy hơn nữa. Xem nha. Đoạn phim ma quái này được ghi lại vào đầu tháng 3 vừa qua và nó được chia sẻ bởi một người dùng Reddit có tên là Losling19. Đoạn phim cho thấy khi đó có một người phụ nữ đang đi một mình bên trong một hành lang thì bất ngờ những điều ma quái đã xảy ra. Đầu tiên là sự xuất hiện của cái bóng đen này. Sau đó là sự quấy phá này. Nhưng đáng sợ nhất là khoảnh khắc mái tóc của người phụ nữ kia đột nhiên bị phổi bay về phía trước, như thể đã có một luồng gió cực mạnh đã phổi thẳng vào gáy của cô ta vậy. Ban đầu thì những người xem đã nghĩ rằng đó chỉ là những sự việc xảy ra một cách trùng hợp mà thôi. Nhưng khi họ được khai sáng bằng các cột mốc thời gian đã xảy ra những sự kiện đó, thì họ mới bị thuyết phục hoàn toàn về những sự kiện ghê rợn đã được camera an ninh vô tình bắt được này. Đoạn phim sau đây kênh không rõ nguồn gốc, hiện nó đang được chia sẻ rộng rãi trên nền tảng Instagram. Bạn hãy xem và cùng bình luận với kênh nha. Xin mời. Đoạn phim kỳ lạ này không thật sự làm cho người xem cảm thấy sợ vì nó quay lại vào ban ngày, và họ cũng tin có thể vì một lý do nào đó mà hình dáng của người đàn ông kia đã trở nên đáng sợ như thế. Vì bằng mắt thường, và nhất là ở góc quay này, ta có thể thấy rõ hình dáng của người đàn ông đang băng qua đường kia không có đâu. Người xem thật sự không biết đã có chuyện gì xảy ra với người đàn ông kia, bởi càng nhìn kỹ thì ông ta trông không khác gì là một con người bình thường đang bước đi. Chỉ có một điều quái dị là ông ta không có cái đầu. Bạn có lời giải thích nào hợp lý cho đoạn phim kỳ lạ này không? Bạn còn nhớ anh chàng này không? Trước khi phát hiện ra mùi hôi thối đang bốc ra từ ngôi nhà hàng xóm, Aaron đã phải trải qua những sự kiện bí ẩn cực kỳ kinh dị đã xảy ra xung quanh nhà anh ta. Và sau khi khai báo với cảnh sát về cái mùi hôi thối kia, họ đã phát hiện ra một sự thật đau lòng. Đó là người hàng xóm của Aaron đã mất cách đó gần 1 tuần. Cứ tưởng rằng mọi chuyện ma quái cũng đã kết thúc, nhưng tiếp diễn những ngày sau đó, Aaron mới thật sự sống trong những nỗi sợ hãi tột cùng. Một đêm muộn, trong khi đang ngủ, Aaron đã bị đánh thức bất ngờ bởi những tiếng động lạ đang phát ra ở đâu đó trong nhà. Xem nha.
Khi đó Aaron cảm thấy giống như đang có một luồng gió lạnh chạy dọc theo sống lưng. Bởi từ khi tỉnh giấc, anh luôn có cảm giác đang có ai đó đứng rất gần mình. Cho đến khi những âm thanh lạ tiếp tục vang ra. Và bây giờ anh có thể nghe rõ là những âm thanh đó đang phát ra từ phòng tắm, giống như đang có người ở bên trong đó vậy. Nhưng khi anh đi vào thì lại không thấy ai. Một đêm khác, trong khi đang ngồi chơi game dưới lầu, Aaron lại nghe thấy những tiếng sột soạt ngay bên trên đầu mình. Lập tức anh đi xem đó là gì. Here we go again. The fucking lights. Ooh. See? He's doing it again. I'm not gonna run. Oh shit! Bạn có thể tưởng tượng được không? Một cái áo đang được treo ngay ngắn lại có thể tự lắc lư một cách ma quái như thế. Kinh dị và ghê rợn hơn nữa, những chai nước trên bàn đã bị ném xuống sàn một cách đầy giận dữ. Oh shit! Với những hoạt động siêu nhiên đáng sợ như thế, Aaron tin chắc rằng tất cả là do hồn ma của người hàng xóm đã gây ra. Bởi ngay sau khi người hàng xóm của anh mất, thì y như rằng những sự kiện quái gở kia cũng bắt đầu xảy ra. Aaron bắt đầu lo lắng, tâm trí bắt đầu không ổn định. Anh cảm thấy bất lực trước những thứ ma quái đang xảy ra trong nhà. Và trong một lần tình cờ, anh ngồi đọc lại các bình luận từ những người xem, thì anh đã phát hiện ra một bình luận đã hướng dẫn anh cách trừ khử ma quỷ ra khỏi nhà. Lập tức anh thử ngay, và kết quả là... xem nhé. Sage to bless the house. But first, I'm gonna use what y'all said and put the egg in the middle of the room. The egg in the middle. Okay. It keeps going out. Okay, it's good. Okay. If anything is here, you are not welcome. Check this egg. Hopefully I have a bad spirit in here. Fucking something. I'm gonna crack it into this bowl. See what happens. And Ngay sau khi thực hiện xong nghi thức, Aaron nhanh tay đập quả trứng ra. Và ngay lập tức bên trong quả trứng chảy ra một chất nhầy nhụa đen ngòm. Và theo như những người xem đã nói, thì đó là một dấu hiệu tốt. Nhưng trên thực tế thì những hoạt động siêu nhiên vẫn đang xảy ra bên trong ngôi nhà của Aaron. Bạn có thể xem chi tiết và đầy đủ hơn tại trang TikTok của Aaron.